còn điểm em không em không em ngã xuống đây đó cao không rồi vậy đi mình giúp hai cái chân cái lưng nhẹ chưa ồ cái lưng nhẹ hai cái chân nào nặng hơn chân bên nào nặng bên nào nhiều nó bằng nhau hả đá đào bằng nhau không quay qua đây quên cái nước kìa, cái mặt nước thêm kìa, giữ nước quá rồi. Ba bữa nào không uống, bữa nay đi không nổi gì. Lội dưới lên mà lội chân mặt ra. Lội cắn rồi ra nhiều nhiều mà lấy lắm, biết gì vậy? Thì có đau không? Giữ nước rất là nhiều thì là phá rồi biết rồi biết rồi nghe cái mình mấy nhẹ chưa nhẹ lên rồi ha giờ hai cái giò nhẹ hai cái nhẹ nó là ngon mềm á giúp cho mình là nó rất ngắt thôi ngồi xuống thẹn luôn chứ không đứng nổi ngồi xuống là đứng không phải là đủ giúp cho cái này cái giò chân chân để chân nó tính cơ bắt dầu ha cái giò có suy giãn tĩnh mạch nha giò nó có suy giãn tĩnh mạch nha suy giãn tĩnh mạch là nâu cục đây này lại đó thấy không đi gan đi gan sâu sâu là đóng suy giãn tĩnh mạch đó